things we're doing. Cho nên các anh chị phải trở nên And là that's not 100% với always nhiều mà the các anh chị làm. easiest thing to do. I can say that much. Um, and it requires me to get up 1 hour early just Và to đó get là lý do started vì and sao tôi going. phải dậy trước sớm And 1 tiếng đồng every hồ. evening, I don't know how you guys feel, but Và every các anh chị evening I'm thấy sao? ready for Và mỗi buổi chiều a tối á, little drink and a little thì thường là tôi hay uống relaxation nhẹ of nhẹ, the thì mind. I chill mean, like để cho it's não just, tôi nó cảm thấy thoải mái it's hơn. really, really a lot to Đó là những cái gì expect all of mà you, I know. ờ, But I just want to share a couple mà tôi chia points. sẻ gì một số The điều ở leader đây. who is not loyal to his trust and to his associates, those above Người him lãnh and those đạo mà below không có him trung cannot thành với long cái sự maintain mà his niềm tin của anh leadership. ta và với đội And this is nhóm from the thành viên của Napoleon mình, Hill Foundation. So, thì và những người trên và những người basically, ở you dưới know, mình, one cấp of trên the cấp dưới của things mình thì is, không có thể trở thành một người you know, lãnh to đạo be loyal to lâu the dài được. uplines, Cho loyal nên chị to the phải có sự trung thành downlines. người upline của mình, trung thành người And downline của mình. this literally takes, I don't know, for me, it's like one Và of điều này those things là where you gotta kind of, it's a job of translation. Let me put giống it to như you là that cái way. công việc It's a của job of cái sự mà translation. chuyển So, đổi ở đây, sự dịch you know, chuyển ở one of đây. my great leaders that I followed Một trong những người who leader mà tôi đã từng recently follow trước đây got in a plane crash, thì Nathan là vừa Ricks, mới tai nạn who máy died bay in a plane Nathan crash. Ricks. I'm going to his funeral this Sunday. Và ngày mai tôi sẽ đi vào ngày You know, one tang of the lễ của anh things he ta. would do is he would tell Nhưng gì mà me, anh ta làm điều like, gì? Anh ta luôn luôn là really with dạy cho tôi phải hiểu no được rằng editing, ờ, what I needed to do những gì mà tôi cần làm and what I needed my downline to do. I mean, he và would, những gì mà downline chúng it tôi cần was làm. unedited. It was just, you know, just straight out from Phải his làm những cái điều mouth đó chính trực to của my sự đạo đức ears ở and đây. just sometimes even kind of yelling Đôi and khi chúng being ta really phải là strong. lớn lên, phải trở nên mạnh mẽ hơn. And I needed to listen to that. Và đôi khi mà tôi phải But nghe there những điều đó. is a little trick, and I'll Nhưng tell mà you có what một my cái trick mẹo was. ở đây á, Translation. về sự dịch chuyển ở đây, sự Of what was dịch being said to chuyển me những gì nói với and tôi what I needed to do with my và những downline. gì mà tôi làm với downline của I mình, had to mình put it dịch xuống through a translation filter và tôi đưa to vào make it phần dịch ở effective đây for my downline. để trở nên hiệu quả hơn với Because downline của tôi. sometimes, you know, Vì đôi khi là I will even amplify it, tôi làm and nó that nó won't hơi work. phóng đại I lên, have nó to không có tốt tí nào hết amplify it trơn á. through the Tôi phải lens of phóng love, đại I guess, qua cái tình sometimes. yêu chẳng hạn đi. And that takes a little skill. Và đó một kỹ It năng took nha các anh me chị, some có thể time nó cần một to một khoảng develop thời the gian để mà skill, tôi có the thể có cái kỹ năng translation để mà tôi skill, chuyển cái lời của người knowing upline của what tôi will xuống work downline của for mình. my Những cái team gì trong đội nhóm của and tôi thì tôi cần even phải dịch lại. individuals Không, in my team. ngay cả I từng had cá to nhân đội nhóm translate của tôi luôn là differently. mỗi người tôi phải nói khác So, nhau. Tức là you một know, cái lời we're mà on thông điệp this từ upline của idea tôi of á, mà khi tôi truyền xuống á, persistence. thì mỗi người đều khác nhau And cả. one of the things you have to remember Những cái is, gì mà anh chị cần nhớ là as a gì? leader, is Là một người to lãnh whip đạo the ở đây horse that's là running. chúng ta That's phải, great idea. đó Whip là it chúng ta quất as con hard as ngựa you khi mà người can. đang If you chạy got a càng nhanh horse càng tốt. running, whip that horse. Chúng ta phải quất con ngựa But đó. if the horse is in the pasture doing Nếu nothing mà con ngựa nó không có or làm gì just hết, kind of hanging out, hoặc nó chỉ ngồi and lang thang people thôi, in our và mọi teams người do trên đội nhóm của tôi đang sometimes làm là like sao? to hang out, Thích just to thích đi be chơi vui around lắm. the Và những người philosophy, just thích to đi be chơi thôi around trong đội positive nhóm á, people. It's one of the họ chỉ muốn benefits gần những we người tích offer cực thôi. Đó những là gì mà as cũng có được. a, you know, as a group, as a community. Và We trong cái đội offer nhóm, this trong cái great cộng đồng, place là một cái with này positive thật sự people, là and people mạnh sometimes mẽ. just want to hang Mọi người chỉ out. muốn chơi với And nhau, you người tích cực đó gotta thôi. kind of Và đó là các anh chị phải cho họ thấy được. allow that to occur. And not beat the horse that's sitting Và mình đừng có around. đánh con ngựa In khi mà nó fact, chỉ ngồi don't thôi. whip the horse that's not running. Mình đừng có Give đánh it con ngựa mà không muốn hay chạy. and carrots Nhưng mà lúc đó mình vuốt ve and nó, mình chơi với pet the nó horse, và mình vui vẻ với whisper nó into the horse's và ear. nó nhỏ trong You're tay của gonna con run ngựa đó. another day. Ok, It's okay. chạy một số đi, không sao đâu, Just thích be, chạy cũng you know, được be nữa. okay with Và that. trở nên thoải And mái với cái I cuộc know sống của that mình. Và translation tôi biết là and cái sự dịch chuyển đó, that idea really cái ý helped me tưởng đó nó rất là giúp tôi because nhiều lắm. yeah, until I got that, Cho đến khi một I ngày tôi was thấy được điều killing này, everybody in sight. tôi lớn That's hết literally 7% what đội happened. nhóm của tôi rồi khi tôi I biết là mean, điều này Grant đó. will know this because Bởi he's been vì to Sai Grant biết điều seminars, này but I đâu, did bởi vì my tôi không có first biết cách line ứng with xử của thành viên của tôi như as thế a nào coach cả. at PLD.
and our job was to motivate and move our Và công việc team. của tôi là truyền động And lực cho I đội nhóm của mình. absolutely killed my first Và two thực sự là pace trong setters. vòng I những mean, cái I ngày đó killed là them. tôi I mean, tiêu diệt đội nhóm I tôi một cách expected they would work as hard as me, and họ that's cũng làm not việc necessarily true. rất là And I just will giỏi như share tôi with you đó. guys, Và tôi muốn chia some sẻ với các anh wisdom chị here, những cái điều này, một điều that bí you ẩn ở gotta đây. kind of Các anh chị translate to phải what will work dịch for những cái gì mà those nó individuals. And sometimes we will, và đôi khi we will be chúng 100%. ta Our phải làm team is copying us at 100% 50%, and we get impatient. và chúng ta cảm thấy chúng ta And không có thiếu persistence, sự part kiên of nhẫn. persistence is Và một cái sự kiên patience. trì là sao? I mean, I think over time, Và I've sau cái thời become gian này, one of the most patient, tôi trở nên một cái người rất là understanding kiên nhẫn people with để some of hiểu the được những most người khác. closest people to me, and it's just Và part những of người the rất là gần job. I gũi với mean, this tôi. Đó is là một công just việc rất là khó part of what khăn. we do. Những gì mà chúng So, ta đang làm ở đây. I love the personal development Và tôi rất journey là that thích sự I've phát been triển on. bản thân ở đây nữa. And, you become like the Và các Buddha anh chị or phải trở something. I thành mean, you become this tu luyện thành Phật vậy đó. really nice person. Thật là So, một người rất là persistence đàng is a hoàng, state of dễ mind, thương. Đây therefore có sự it kiên trì can trong be lời đó. cultivated. So I want you Là guys các anh to chị phải hiểu được rate rằng là yourself right các anh chị now phải đọc bên đây and vì là find cái the sự kiên two trì là một things cái trạng thái maybe that you have to trong work não on mà more. cho Okay, and nên I'm nó going có to have thể you mà điều type it chỉnh in được như thế to nào our đó. chat here. Chúng ta có But thể what are the two đánh vào cái things you cuộc need to chat của work mình. on more? Những gì mà Number anh chị one, cần phải nhớ là điều gì? definiteness of purpose. Thứ nhất, đó nghĩa là Number tuyên bố two, mục tiêu sống của desire. mình, One of cái sự my khát big khao của mistakes mình như thế nào. was thinking that people needed Và chúng to ta chỉ have cần desire phải có cái sự khát vọng, to khát win. khao để mà And chiến the thắng được. answer is yes, they do, but Ok, you đó là can những gì mà build ta cần desire. You làm, nhưng don't mà chúng have ta to be cần xây born dựng cái with này it. lên. You Chúng ta don't không phải have to xây dựng và have it sinh ra at như this vậy. exact moment. Và tại cái You thời can điểm này, actually create chúng ta desire. có thể tạo ra cái sự And khát that, khao ở đây. until I learned Và that, cho đến khi tôi học điều này, it was inconsistent, my và result. nó cảm My nhận được result là nó was không có kiên trì trong inconsistent. cái kết quả của And tôi. once I learned how to Khi mà build tôi học desire được cái to a sự burning obsession khát every vọng time, này mỗi ngày, my results thì kết became quả của tôi trở nên predictable. hiệu And quả this hơn. is our objective as leaders, to become, to have Cho nên những người lãnh đạo của chúng ta a predictable way of having success, I phải guess, có một is the cách best way mà I can lường say it. trước được sự thành công của mình. To become a deliberate creator Phải trở nên một người sáng tạo độc lập of success and power. cho cái sự And thành so, công và cho quyền lực mình. Desire Và đó là is chỉ nào created, is cái manufactured. khát You khao, can khát vọng. make it. Cho nên ta có thể làm được điều đó. Number three, Và năm self-reliance. thứ ba là hãy là một cái And con người có thể sometimes là this khác also dựa vào means được. Nó to có nghĩa được hold your rằng own chúng ta có counsel. thể là We're going to be hiểu được talking một about cái nội mastermind tâm của mình. today, Hôm nay chúng ta sẽ nói but về one nhóm of trí the tuệ ưu tú. keys is Nhưng mà cái chìa to khóa ở have đây là a chúng ta phải mastermind with yourself, có một cái trí tuệ ưu to tú từ trong bản hold your thân của own mình counsel, để mà to có just những not cái be quyết pushed định around by the đúng mà wind. chúng ta không có thể là bị And gió thổi chiều nào xoay chiều đó. believe in one's ability to carry out Và a tin plan, tưởng rằng encourages one to những follow the cái plan through kế with hoạch đi ra persistence. trước sau sự And kiên there's trì going to này. be times when you're alone. Và đôi khi là khi chúng ta một And mình. I sent out the notice Và chúng of ta sẽ this gửi meeting ra with rất là the nhiều ladder điều of success. này It's với những cái not sự thành always, công. there's not many people at the top Không of có the rất là ladder nhiều of người success. có thể là And đứng trên bước thành I công nhưng mà just không có want you những to cái ý tưởng know này. that Chúng ta phải biết được rằng self-reliance is phải có also một cái sự mà absolutely dựa vào cái sự imperative mà tin for tưởng để mà người persistence khác to tự tin occur. tưởng vào chúng ta. And maybe, I know Maka, you could probably share something on that today, right? I mean, like, that is something that is like amazing, right? And Cái điều there's a đó nó big rất là tuyệt lesson vời. in that. Một những bài học And, mà chúng ta được học I qua ở find đây. myself, Và tôi thấy được trong I bản thân felt của so tôi, alone, đôi khi cảm thấy at hơi times in hơi my cô new đơn skin. As a trong team thời gian trong elite, new skin. Như một người as a team elite đi. multi-year team elite, Khi là những I người felt team lead so lâu năm alone đấy, mà đôi khi tôi cảm thấy hơi because bị I don't cô know, đơn, you cô độc. just gotta learn this lesson Bởi of vì tôi phải học self-reliance điều này với cái sự and mà khác definiteness trông of cậy vào mình. plans. Và
Và chúng ta phải có một So, cái kế hoạch rõ write ràng. down your plans. I'm Ghi xuống cái telling you kế guys, hoạch của anh chị, ghi this xuống is kế hoạch so rõ ràng. critical that you Điều này write rất là quan trọng để down mà your chúng ta plans. ghi And xuống cái kế I hoạch. have a plan for the Và tôi year. có là kế hoạch I cho have a một plan for năm the đấy. next Tôi có một cái kế hoạch 150 trong years. 150 Not năm that, kế tiếp nữa. I Anh don't chị, believe that I'm going to tôi make không it có to nghĩ the là tôi sẽ year, sống được tới until I'm 150 năm 200 nữa. years Nhưng mà old. I sao? don't really quite believe that. But I have a Nhưng plan mà of tôi đã có kế what's hoạch going to đó happen cho những gì xảy ra from my legacy từ of cái 150 truyền years. thuyết của mình So, I trong know we 150 say, năm. what you're going to do Những gì for mà các anh chị your cần life, làm ở đây, những gì các anh chị but cần làm I trong cuộc sống của anh actually chị. extend Nhưng mà that to bản thân của tôi có 150 thể là years past my đi tới life. là So, 200 năm luôn á, the sau top cuộc đời 5 này. things I'm going to Nên những điều accomplish mà tôi muốn nói đến past điều my đầu tiên, lifetime. tức là I mean, think about that, right? I đi mean, một kế I hoạch rõ know that ràng trong there's, cuộc sống của mình. Patty and I are working on a Cũng như Patty và foundation that tôi will tạo nên một nền definitely tảng. span past our Một cái lifetime. nền tảng đó là tạo ra And cuộc so, sống này sau này của tôi. top 5 list, maybe we should put những cái top list 5 này, things những we're cái going list to đầu accomplish in tiên 150 years, và 150 And năm then đó. top 5 things we want to accomplish in our lifetime. And then top 5 things we want to Và những accomplish điều 5 5 điều anh chị years muốn làm and trong vòng là 5 1 năm. 5 year điều anh and chị cần làm 1 trong month, một năm. 1 week and 5 1 điều day, quan trọng right? nhất anh chị cần làm trong một tuần và 5 Accurate điều anh chị quan knowledge. trọng nhất trong một ngày. Và nhất là So một go kiến thức chính back xác. to Cho nên chúng ta quay lại your group and cái đội nhóm see của if mình và nhìn what you're nếu thinking là gì mà chúng is ta đang what nghĩ they're gì. believing as well, and stop guessing Và and start đừng có đoán nữa. communicating with Và the chúng ta team. phải có một And cái I find kiến that thức to be rõ true ràng. about me. Và Sometimes đôi khi là making tôi đi plans. I'm going to tôi nghe be một kế hoạch đủ thứ hết. working with my Vietnamese on these Và tôi days, làm on với đội that days, nhóm and I Việt Nam của haven't tôi. called them yet. I haven't made Và tôi clear không plans có with mà them yet. nói những kế hoạch rõ ràng với And họ. I mean, yeah, it's time for me to be Và đó là một cái more thời gian cho tôi là better sao? at that. I Nên tôi phải giỏi realize hơn that vấn I đề need này. to Tôi be phải hiểu better được at rằng that. tôi phải trở nên tốt So hơn trong vấn don't đề think đó. this is just me Đừng nghĩ đó teaching and là you guys learning. Trust me, this is about me learning. các anh chị Okay, là một cái it's phải about học ở me đây nữa. getting Alan Nagao getting better. Alan I need Nagao to trở get nên better. I là tốt must get hơn. better. I Tôi must trở get nên tốt hơn trong more khoảng đó. persistent Tôi phải and trở nên more có sự kiên consistent trì in my và efforts, right? trong cái nỗ lực này. Cooperation, Và kế tiếp là sự hợp tác, sympathy and cái sự đồng understanding cảm, and hiểu harmonious và cooperation trở with nên others làm việc một cách tends hòa to nhã với những người xung develop quanh persistence. với sự kiên trì So if sẽ not, được we phát triển end theo up năm tháng. literally wasting our mental energy and our efforts actually, Các anh chị biết là ở đây là đôi khi chúng ta hơi bị and phí in cái all năng the lượng wrong places. của lãnh So đạo khi mà this chúng is ta a bỏ sai người. powerful way Cho nên for là us cách mà chúng to ta gain cần phải this power and tăng cái năng willpower. lượng này, năng lượng The với sự quyết habit tâm của chúng of ta. concentrating one's Cái thoughts thói quen như là upon cái the building willpower, of tức là nói plans về cái nỗ for the lực cá nhân của mình, attainment of a tức là cái definite thói quen purpose của sự tập leads trung to suy nghĩ của mình persistence. để Willpower. mà mình có Will to được put một cái a powerful mục đích plan sống into cuộc đời action, right? và Mr. dẫn Willhite dắt always tới cái says, sự mà kiên trì. WPP factor, the will to WPP put a factor powerful plan tức into là action. một cái quyền So, năng, habit. quyền lực để mà biến cái suy nghĩ thành hành động. Persistence is the direct result of habit. Cái sự kiên trì So my mentor always called đó it chính habit là force. cái kết He quả called của cái habit thói a quen. force Cho nên in chúng ta nói về itself. cái kết quả ở So trong look at your cá nhân của nó. habit Nên các anh chị nhìn vào and cái thói quen start của mình đi. developing powerful Và các anh habits chị that tạo give you nên cái thói force. quen của mình. And this force allows you to, Và đôi khi have a là cái consistent result of success. And still, even still, to this day, và trong thời gian I bây giờ thì lose sao? track. I fall Và đôi off the khi là tôi razor's edge. bị And I have to mất get sự myself tập back trung on đó và course. tôi phải quay lại càng sớm So càng tốt. again, I'm not talking Không to lần you nữa. as Và tôi không a nói với anh mentor chị teacher. như là I'm một cái talking người to you as mà a mentor. student. Và tôi nói với anh chị I'm là a một cái người student of this học sinh. philosophy. Và tôi nói là người học And I trò think của we cái can triết lý này. all, Và this is đương nhiên one of the most là amazing những cái things to điều me. tuyệt vời nhất 40 đối với years tôi. of studying the Hơn philosophy. 40 năm And I học về immersed cái kiến myself thức for này. 8 days in it. Và trong vòng là And I 80 find và 8 ngày many là các anh chị đã areas học to được kiến improve. thức
trong vòng 40 năm của And I tôi. hope you guys are Và tôi doing tin that được as rằng các anh well. chị sẽ làm You điều know, này rất là tốt. find those areas of Tìm cái improvement phần này and và để phát triển decide hơn nữa và and quyết định write it down. và viết xuống. I'm going to improve this. I'm Tôi going to sẵn improve sàng that. làm điều này, tôi I'm sẵn going to sàng be làm điều better kia. this year. Tôi sẵn sàng trở nên tốt Better than hơn I've những cái đoạn đó, ever been hơn những gì in mà my tôi life. từng làm trong cuộc đời này. And then the journey becomes about Và cái growth. kế hoạch It's này not bắt đầu là about cái sự team elite, 4-star platinum at phát all. triển, chứ không phải The là Team Elite result 4 is Star growth. Platinum It's đâu. Kết about quả là sao? Kết action. quả cái sự phát It's triển là cái about sự all of hành those động, things. It's about creating action, và and mình tạo nên sự that's it. hành động hơn The nữa. results come Và cái as a kết result quả of the nó đến actions, sự kết quả của sự hành but động. Nhưng it's mà not the result in nó không phải itself kết quả that từ is bản thân của important. nó. Quan trọng nhất It's the life, the nó work, chính là cái cuộc the sống, cái growth. hành động, All of cái that sự is phát triển the của mình most important là điều quan trọng nhất ở aspect, đây. and if we get turned around on that, Nếu we mà can chúng get ta có thể very là chuyển đổi phần này, bad persistence. cái phần kiên Okay, trì so này, this is how you do it. vì đó You là gotta cách mà chúng ta keep làm được. in mind Chúng ta phải the work. I nghĩ always trong đầu say, của mình, đó là cái sự focus hành on the động. work. Hãy Just tập get the trung hành work động done. mỗi Get the ngày của work mình cho done. xong Get the đi. work done. Đừng có quan trọng đến kết And quả. use all of your persistence Các to anh chị get phải the dùng sự work kiên done trì and cho make cái it a hành động habit. của mình. Phải tạo một And cái the thói result quen trong cuộc comes sống của mình. like automatically. It Nó không đến comes. cái tự nhiên đâu. You know, I mean, and I'm not talking about just the physical work, Ở đây tôi không nói về but cái cách mà I làm am việc thực talking about the tế, trực physical tiếp, work as mà well. tôi But it's nói the về mental work. và tôi It's nói the về cái cuộc sống về tinh meditation. thần, It's biết the ngồi thiền, taking time for chúng ta yourself. dành thời gian cho All bản of thân của that chúng work, ta loving yourself is và yêu thương part bản of the thân mình. work. Và đó là những gì mà chúng And ta if hành you động mỗi don't ngày do đó. that, you will Nếu mà chúng ta miss không làm điều a này, chúng ta big sẽ part mất of đi what rất là we nhiều điều, những have. cái gì mà You know, I mean, like, I always think of và what tôi thường we thường nói điều have, này là những gì mà tôi có what ở we đây, have in this những gì tôi community. có trong cái cộng đồng này. We have Nó incredible rất là mindset training. tuyệt I mean, vời, the best. điều tuyệt Because vời we get nhất, to measure bởi vì chúng results ta thấy on a được kết quả ở daily, đây weekly, monthly, mỗi ngày, hàng yearly ngày, basis. We can năm, see the results of our thinking. và ta thấy It được cái is suy nghĩ này, amazing và đó là điều rất là tuyệt vời. mindset training. And we got the best mentors in Và the chúng ta có world. những người You know, thầy my rất là mentor, hay, Nathan những người Riggs. thầy của tôi như Wow. Nathan Riggs. A Wow, guy, một probably người a guy like that would charge một người đó dạy ra sao $100,000 hơn 100.000 đô để mà dạy những kiến thức của ông ta, like Tony Robbins would như là Tony Robbins for chẳng the hạn đi. mentoring I got from Trong him. những cái I gì mean, mà tôi học được and anh you ta, know, like wow, imagine that. wow, thử đi, mình học được bỏ rất là nhiều tiền, mình học I rất miễn got phí, it for free. và tôi học được một cách You miễn know, phí ở that đây. was he flew me in his airplane. He invited me to fly with him and Patty and Và các anh chị Steve, thấy được rằng, all of that. Imagine that. We got that training. và trong đó có And sự it huấn was, luyện you ở know, đây. I mean, I've been to Um, Craig và Tillison's tôi biết place. là Oh my Craig God, you walk Tillerson, in there và and tôi you bước vào feel. đó I mean, this và is tôi one of my cảm nhận được, goals this year is to bring all of the team elites up to Boulder City, và tới um, giai đoạn Boulder City ở which thành is phố Boulder. located in near, Ở đó là I guess, near Las Vegas, ở gần Las near Vegas, the lake over there. vào cái What is that bờ called? The hồ ở dam, the đó, Hoover Dam, and go to Pirates. và If you chúng ta guys tới want to see Paris something chẳng hạn. crazy, go look up a Có rất video là nhiều điều of Craig hay Tillison's place, Pirates và những cướp Cove, biển chẳng hạn đi. Pirates Cove. Trên, Look at the YouTube video. In trên fact, YouTube gì đó có những cái chương trình rất là hay, rất là vui. if Jillian, if you could look it up, Pirates Cove, các Boulder chị City, nhìn vào Colorado, cái and tên đó là maybe we could Private play Cove a á, little ở video bên of cái hồ that đó chúng ta sẽ thấy after I được finish my cái leaders cái phần này đó. thing here. Symptoms of lack of persistence, right? These are Cho some nên là of đôi the khi things là you chúng want ta to rate phải yourself. So when you get some time, có go những back cái to this chapter and look sự mà at some thiếu of cái sự these kiên things, trì á, you thì khi know, chúng ta biết điều này, chúng ta phải xem lại cái triệu chứng sau procrastination đây, with or without chẳng hạn cause, you như know, cái lack of sự interest, mà you trì know, hoãn mà không lý do nào hết. indecision, you know, look at them and Chúng ta tell phải me biết which được ones are the rằng biggest ones. So cái điều let's nào là go to điều this quan one trọng first. nhất. Let's go back to that one. Can Thì chúng ta you quay type lại into và chúng the ta chat có thể chat ở dưới what những cái gì, the biggest cái điều gì issues you have? Which one chị is the biggest one? The gặp number phải ở one đây. of Một, those 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 things are. có 8 điều trên đây đó. Which Chị is ghi your xuống biggest one that this cái gì year chị thấy quan I trọng nhất. need to work on?
Is the chat box open there? Actually, Chị ghi xuống đi, trong 8 điều ở trên thì điều nào chị cảm thấy quan It's trọng nhất? open. I escaped out of it. I'm not. Where did my chat go? If you minimize from full screen and then click on chat, you'll be able to see it. Okay, I see it now. Yeah. I clicked on chat. I have the video from Craig, Alan. Mine was habits, by the way. Habits. That's mine too. One of mine for sure. Consistency isn't on that list, but for me, it's Cái kiên trì trên consistency cái list đó thì sao? Nhưng mà and habits. And I've gotten a lot better, I think, but man, I think I need to be more planned out, like longer distance. cái anh chị tôi muốn có một kế hoạch nó dài hơn. But everybody type in yours. We should have a ton of responses here, guys. Let's go. Chắc chắn là có rất nhiều Everybody cái type. điều rất là hay các chị. Ok, mọi người đều ghi xuống giùm tôi đi. This work doesn't work Về cái with việc just này somebody nó pouring không knowledge into you. You có gotta fight phát triển for it. được nếu chúng ta không có mà One of phát the triển things, cho nó. you know, Napoleon Hill said, Trong Napoleon Hill đã nói rõ there's rằng a price to pay đó là một cái giá mà chúng ta cần phải trả for this knowledge, and cho part những of that kiến price thức is này. you gotta fight for it. Chúng ta phải You gotta quit. hành You động know, cho all điều of đó. these tests and all of these things that he's putting in there, so important for you to kind of like ask yourself and Các then chị phải decide hỏi to change. việc gì You know, mình Napoleon đang Hill muốn was thay one đổi of ở the đây. first of the self-development movement, Và tôi nói really. về những cái giai đoạn mà And chúng ta phát triển bản thân ở that's đó. what he created. I Và mean, những it gì was, mà anh ta đã tạo you nên know, amazing. You rất là know. tuyệt vời. So decide this year. Chúng ta Write phải it down quyết in your định notes. trong điều I'm going này to improve những điều gì mà tôi sẽ on làm. whatever it said, whatever you think you need to do. And I'm going to form a mastermind this year. Và bây giờ tôi I'm phải going tạo to một have cái a hệ thống, mastermind một I can depend on, so I can hệ get thống ưu tú reviewed by your mastermind. để các anh chị có thể là được theo dõi bởi đội So nhóm I'm chỉ đội gonna, tú you của mình. know, go down here. Let's see here. So this is, you know, symptoms of Và lack đây of á, các chị thấy persistence is một there. I cái don't những cái want vấn to đề go mà làm cho over chúng all ta of these, cảm thấy but là you know, fear of criticism is one of the sự thiếu kiên big trì. ones. Một á, tức Big là sợ ones bị here. chỉ trích, And tức là cái so, điều you mà know, in this lớn nhất ở chapter, đây. Và trong cái Napoleon chương Hill này, says fear of trong Napoleon criticism Hill and nói là fear bị of sợ bị poverty. chỉ trích, sợ bị The đánh giá là two sợ nghèo á, là really hai cái big thứ ones mà chúng ta that sợ nhất people trên đời get này. affected by. You know, so, you know, really consider like where it is that Cho nên là you những gì kind chúng ta of đang get ở đây stuck with the mà fear chúng of ta bị dính criticism với buổi nào and how you can overcome it this và year. làm chút nào để vượt qua được điều đó. And be careful for Và bad cẩn thận mastermind. với cái mastermind ở đây. I mean, this is, I'm not Đội going nhóm to trí tuệ cover ưu it at tú. all. I was trying to put it into my Ở đây presentation and tôi I không don't like tôi it muốn bỏ cái hình này because it vô is tí a nào little giờ negative, nhưng mà but nhìn nó tiêu cực quá à. you Nhưng know, mà there's such a thing nhưng mà as đó là like những cái gì mà chúng ta phải hiểu được rằng a negative mastermind. những cái điều mà đội nhóm trí Like tuệ you tú là can tiêu be cực á, with even leaders, ngay cả những người really leader đi, even leaders, những người and leader đi, somehow it và đôi khi produces a negative mastermind. là tạo ra một Like cái rất instead là tiêu of cực. talking about how we can, Và làm thế you know, nào have mà our future chúng come ta có thể true, làm một is cái talking tương lai about của mình. what the Và thì problems thấy are. được rằng cái vấn đề Let's chúng ta just đang có talk ở about đây problems. và Let's họ chỉ nói toàn là review all vấn of đề the không à. problems. And this is one of the reasons Đó là những why, cái lý do vì sao you mà know, a lot of the, especially Asian thì có rất nhiều teams do người not đội nhóm allow exchange Asian of á, phone numbers không muốn đổi because điện it's thoại so quick it can develop into a negative mastermind. bởi vì đổi số So điện be thoại là một cái aware là of bị that tiêu cực liền à. as you guys are running, Nên các and chị you know biết it được just rằng seems so casual, đôi khi and điều it rất là just bình thường ở đây, breeds casualties. nhưng mà Just đôi breeds khi casualties. So be aware of those hãy phải cẩn negative thận với những masterminds. cái điều tiêu cực bên ngoài. And I have a video Ở đây tôi có một cái because video it's harmonics.
It's vì nó harmonics. một And sự mà cộng this hưởng ở đây. is, well, I mean, this À, could be used in a đây là positive ở đây direction các chị có thể đương nhiên also. có thể thấy một cái This is điều tích a cực hơn video nữa. that Thêm một we're not going cái to play video during về mình sẽ the mở seminar, lên but trong cái buổi we're seminar going này to kế tiếp. show this. Thì This mà is chúng ta có thể cho các a chị thấy huge được bridge. là một I think cái it's cầu the rất là sixth lớn ở đây, largest giống như là một những cái suspension cầu mà bridge in the to world at lớn the nhất time. trên thế giới á. And it Và was built in the và chúng Tacoma, ta I guess xây ở going Tacoma over to Tacoma from Seattle. và từ Seattle đi xuyên And qua thành do tới we thành have the phố video, Tacoma đó. Jillian? You see it? Yeah. Chúng ta gửi video lên được. And what happened was Và những gì mà chúng ta thấy được ở đây là sao? harmonics. Harmonics. It's the wind blowing through the wires. Cái sự cộng hưởng từ Literally gió thổi qua caused gió này this tạo nên cái cầu effect on the bridge, ảnh hưởng, and cái it's cầu bị quite sập an xuống. incredible effect. Các chị nên nhớ những cái cộng hưởng từ gió thôi không tạo nên một cái điều tiêu cực Do ở I đây. have to escape? Ok, Give you rồi. those. Ở đây. Tacoma Bridge, Washington, opened only a few months ago, was built at a cost of over Đây là $6 million. cầu But misfortune Tacoma overtakes the great trong vòng structure. 6 triệu đô. These are some of the most amazing pictures ever recorded by a newsreel. The actual Ta thấy collapse được of the cái cầu world's này. third largest suspension bridge. Nó dịch chuyển ra sao? Only at 35 mile an hour wind is blowing, but this Gió chỉ apparently thổi sets có up a 50 cây rhythmic số trên một swinging giờ of the thôi. bridge, which Nhưng mà là increases cái with each cầu nó swing. tung tăng như thế. Finally, the swinging road and the suspension cables give way and plunge into the water below. Cuối cùng là Fortunately, cái the dây only chịu lực casualties không were a được car nữa. stalled on the bridge and a dog. Và cuối cùng là có một chó và cái xe rơi xuống dưới vực thẳm. I mean, crazy, right? The Anh chị power thấy kỳ không? of synergism, Đó power chính là cái sức of mạnh của sự that cộng hưởng nho synchronicity nhỏ. or that harmonics, right? So we need to Cho nên là chúng ta vibrate thấy with được people là of được our mind, chạm những and người make trong sure não của it's mình và chắc positive. chắn là những người tích make cực sure nhé. it's positive. Chắc chắn những người xung quanh chúng ta Because những we người tích cực. can vibrate Bởi in a vì negative chúng ta có thể direction là or positive tạo ra sự direction. cộng hưởng ở We đó. need its Và chúng ta incredible biết được power. rằng những cái điều này rất là mạnh And so mẽ. there is a spiritual đó side of những cái, mastermind. We're going to be actually working on that Chúng ta spiritual phải side of làm mastermind trong cái today. phần về tâm linh này. And there is a power, a Và đó great, là một great, cái enormous power. năng lượng. And so even though it just seems like Cho nên đôi our khi mà chúng effort, ta cảm thấy như là our cái luncheon, whatever it cái is, nội you know, the mastermind I belong quyết to định của in chúng ta ở đây. 16 Ví dụ đội nhóm mastermind của tôi 16 á, years of là hơn mastermind. 16 I năm remember rồi. one of the guys Và có một người sold trong nail nhóm đó guns, right? And có một cái cây súng you bắn đinh đó. know, one year, you know, when we started, Và he's khi mà like, anh ta bắt đầu you know, á, I'm thì anh hoping ta this hy this vọng được week, you know, we were setting weekly goals every week that we meet in chúng ta có mastermind, những and cái mà I hope hoạt this động nhau hàng week, tuần. you know, I can sell, you know, Và ta nói rằng tôi có thể $3,000 bán là worth of 3.000 nails and nail guns. 3.000 đô, And 3.000 you cái súng know, á. Thì and that was his goal for the thì đó là week, cái you mục know, tiêu á, là trong một $3,000 tuần á, worth of bán nails được and nail guns. 3.000 cái đinh và cái súng. And you know, I remember Và lúc like đó là tôi còn nhớ 2 được years rằng là later, 2 năm we're in về sau, mastermind, khi mà trong đội and nhóm he's về like, trí tuệ ưu tú well, mastermind this đó, week I hope I thì can sell like, ta you hy know, vọng mà tôi bán được khoảng my goal this week is, you know, mục tiêu tôi $300,000 là 300.000 dollars of nails and 300.000 nail đô guns. And I của was sản like, phẩm súng what? bắn đinh. Do you remember Wow, not wow. long ago? Nhớ I mean, điều just trước đó a không? couple of years ago, you Vài were năm về trước là trying anh to ta sell, mới có ước là you know, bán được là khoảng chừng 3.000 đô thôi. $3,000 of nails and 3.000 nail đô guns, and về now cái thành phẩm thôi, in nhưng a mà 2 week năm 3 you're năm sau selling xong anh chị muốn 300,000. anh muốn He goes, 300.000 yeah, I've nữa. been selling Đó đúng. containers. Vậy I've tôi been bán về selling container luôn á. containers of Người ta bán là nails and nail container guns. đó chị. The Chứ phải bán power từng of cái nữa. mastermind, right? Tức là Over cái sức time, mạnh của trí tuệ I'm ưu tú talking about là họ over nói time. về
And and đi even dài ra for hơn. my case, Cho nên đối my với my trong goal trường was hợp của to tôi get into trong thế giới Awamana này Shopping Center and đi make vào cô $2,000 shopping a á, day. và có là 2-3 ngàn Towards the đô, end of my mastermind, it và was, trong I'm going to mastermind sell $1 million chúng ta có thể là a bán month, hơn and hàng I'm trăm ngàn actually over my goal trong right vòng một now. I'm tháng trong cái actually mục tiêu doing này. Và chắc 1.4, chắn là có là 1.6 million dollars 1.5, of commission a month, and 1.6 so it's triệu đô la. really Và remarkable đó the là điều power of rất là mastermind một over cái sức time. mạnh của mastermind And so, trong những thời gian sau Henry đó. Ford, Và Henry Ford had, và có his biggest growth cái when điều he was introduced to phát triển Henry lớn nhất Firestone, khi right? mà nó là Henry Or Harvey Firestone, right? như And Henry their Firestone á, mastermind of và six. cái đội nhóm của họ có chứa đựng yếu tố I mean, mastermind. they were, and Andrew Carnegie. And Và so, giống như là chúng ta có this cả is Andrew like Carnegie nữa. how powerful Và the chúng ta thấy được mastermind là got, cái so đội that nhóm they became the mastermind richest people in mạnh the như thế world, nào right? ảnh hưởng So, đến những người I giàu có mean, trên thế giới. that's what we are attempting to do. Đó là những cái gì chúng ta I cần mean, làm I ở hope đây. you guys Tôi have hy vọng decided to rằng become là chúng rich. ta sẽ trở nên I giàu hope có. 2023 will be the biggest Năm year you 2023 sẽ là ever một năm decided mạnh to nhất cho các make. anh chị, trở nên sự giàu có hơn. And in that process, I Và hope trong cái that vòng you này, will use all of this, anh chị sẽ dùng hết tất cả very powerful work những to cái power and empower điều your cái abilities hành động this này year. để một Yeah. khả năng để chúng ta trở nên thành công So let hơn. me see if I can just get to the end of this here. I think it was. Và lúc này tôi sẽ Yeah. chuyển qua phần này. So we're talking about synergism, Cho chúng ta nói về cái working sự cộng together, hưởng about để mà teamwork, cùng làm việc với nhau nên and một teamwork. Jillian's going to play us this little video. Và Julian có thể mở lên cho các chị xem. Oops. Yeah. So I hope you guys feel like this at Nên chị the thể end cảm of nhận được today, cuối chương that trình này we're going to be like ready for the là chúng ta haka. có thể là sẵn sàng cho những Hope điều you đó. guys are just like getting ready for Các doing anh chị haka phải with sẵn your sàng team để làm hacker and với go đội nhóm all của các anh out. chị. Và mình sẵn sàng I ra ngoài hết. I love this Và tôi rất là idea that thích we're những cái going ý to tưởng blow the này world away. để mà cho This thế giới year, này and bên it's I feel like that haka tôi every cảm day nhận right được now. I haka mean, mỗi it's ngày just really bây giờ, a và chắc great chắn là feeling. những So cái I điều hope you guys mà will cảm xúc này just, chúng ta có thể thấy được crazy people, crazy income, những right? cái người mà khùng thì cũng nhập So khủng lắm remind á. your team about Nên các that chị when hãy they're nói với đội watching this nhóm của mình video. là như vậy. Crazy people, crazy income. Những Let's go người for khùng it. thu nhập hay khủng là Let's vậy. make a crazy, crazy day. Hãy làm một cái ngày thực sự là nó hơi I điên want to cuồng know và if thái anybody quá. has any questions, you can Tôi muốn type hỏi it là các into anh chị the có những cái chat. câu hỏi ở đây, anh chị I muốn một will chat. see it. Any questions? How I you got a like? question on mastermind. Yeah. So when you're building your mastermind, sometimes you have people that are like around you in your vicinity, and maybe you want to mastermind like with Khi people that are a little higher khi mà chúng ta level. có cái mastermind cho mình đó, những cái người mà How do có you chất lượng differentiate cao á, like if you should add those people in that are maybe kind of thì just mình add playing họ okay vào. versus adding people, it's like people that are playing at a higher level.
without giving any names. Mình những Yeah, I tầng don't lớp nào think mình you đưa họ can vào. really play with people that are just Ok, playing đúng là chúng ta okay. có thể nói với những I người mean, at mà least for a mastermind, you're going to cho consult những for người your plans and for your mastermind á, future. những người nào mà có thể You giúp gotta, cho you mình về gotta, tương lai và you kế hoạch know, của mình. you're the Ờ, net value of the five people around mình you. biết là So, mình là trung bình cộng với 5 người xung try quanh to mình, put those cho nên là now. hãy We do để have 5 người đó different xuống đó. masterminds in Chúng our ta có những người lives, mastermind khác nhau trong cuộc đời của mình. so it's okay if, say, your mastermind in Cho nên love là is maybe not mastermind, playing at that level. It's okay. I mean, you're playing a different game with that, but cho nên chúng ta có những definitely for the one you're going to game với consult điều with này. for the plans Chúng ta you're đều going to mang cái do kế this hoạch đến cho year. họ. Yeah, I would try to find people above you. So like for a better, for example, since I know he's not on, my brother's not on here, but my brother, Ví dụ như he's anh của tôi definitely thì sao? leadership. He was Anh của tôi a có khả năng president of lãnh men's đạo leadership, cao, super high level, but at the moment just maybe not playing there. But I Yeah, nhưng know mà bây giờ là you không cannot có have được that cái in you. thank you. It's có sẵn it's lòng their sao? current beingness, Quan trọng là họ and sẵn their sàng cơ, beingness has to be like và họ all of cái those sẵn things. sàng I'm của going to họ, mention all of the ờ, qualities today những cái chất lượng mà in chúng ta the có trong in the ngày hôm nay. mastermind. So look at those screens carefully, Cho nên là nhìn những and cái điều then đó read the book mà carefully, đọc sách rất cẩn because thận. probably the most difficult thing Và cái to điều do, quan trọng nhất, khó period. nhất phải cần làm là sao? I mean, why most people don't have masterminds Tại sao có of nhiều this người không có level mastermind is trong cái because phần này? one of the most difficult thing is to Thì đó, những cái điều find khó nhất là chúng ta có people thể of gì? the level you need Những người chung and level với mình, to be aligned with you and trở to nên commit, à, because it's almost đồng hành like chung với mình, getting married. giống như I là chúng mean, ta it's đi a đính hôn vậy pretty đó. giant commitment to say I'm going to meet every week and we're going to get together and we're going to discuss, what we accomplished last week and what Những gì we're chúng ta going cần to làm go gì trong for tuần this trước week. và những cái gì chúng ta nói And trong you tuần này. got to drop people that are not playing. I mean, that's how it is. If you're not playing, and so their result this week is 0, 0, Cho 0, nên 0, 0. Of the five things, it's nếu 0, mà 0, 5 0, điều 0, mà 0. đều là không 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 And không cả, they do that consistently. You và just nếu mà gotta làm cách say, đều đặn thì sao? see you later. I mean, that's just the way it Thì is. thôi, I mình got one không more có follow-up tổ question chức with gì nữa. that. So like let's say you said multiple masterminds. So let's Tôi say có that là I chúng ta want có one with nhiều like cái đội nhóm family, right? Like mastermind mom, my sao? sweetheart, my brother for like maybe family and things. But of course I want one for business, enterprise, and like expansion. And so how do you kind of like, do you meet with both once a week and do the same? No, I Like, how think, does that? I mean, even Patty and I don't meet every week. Chúng ta We không có we gặp mỗi try to tuần get đâu. together Ở every đây là time ta muốn hỏi we're là gặp mỗi around tuần each không, other, nhưng mà near không. each other. We try Có to dịp sit thì gặp down thôi, đâu có privately nhất thiết for phải làm our một cái điều gì mastermind. đó. And then, so that might be, depending on the year, but on a year Và like tùy this vào one, những cái it'll năm probably mà be a chúng ta couple times a month. vài Um, lần mỗi tháng nữa chứ không cần nhiều. But we're like, this is a project we worked on Và together những as gì mà well. chúng ta cần làm this gì project right here. trong nhóm này. So and Javier and Laura, they're beautiful masterminds. And we don't always meet. We were meeting regularly every week, but sometimes we don't get a chance to. It's okay, but we're still together. We know Không cần nhất whenever thiết I gặp need nhiều đâu các anh help, chị. I know Javier's talent and Laura's talent is going to support me in what I want to accomplish. So we have full faith and trust in each other. So Nếu mà cùng that's hỗ trợ kind với of what nhau, we do. Yeah. những gì mà chúng tôi cần And làm I ở have đây. a business, like for my company corporately, I have a mastermind with a banker, with an accountant, I have now 2 accountants. I have a lawyer that Ví dụ tôi có is những người handling my kế toán nè, trust những người and luật all sư that nè, kind những of người bác law. sĩ nè, có thể hỗ trợ So tôi that bất kỳ lúc business nào. mastermind is completely different. We only meet a couple times a year. Vì chúng ta cần làm vài tax lần lawyer. năm thôi, Yeah, những người like thuế that. chẳng hạn. And then I'm starting to make more of an investment mastermind, so that I can do stuff like that. So yeah, I think multiple masterminds is pretty much happens. Yeah. Okay, thanks. And with my lawyers like that, I don't read the Cho những mastermind cái gì creed mà or any of that stuff. You know what I mean? Like, I don't do that. I just uh-huh. just we just know that we're going to help each other.
Chắc chắn chúng ta có sự mà hỗ trợ giúp đỡ lẫn nhau thôi. And I pay for it, right? So it's paid for. Okay, well, guys, we got about 10 minutes to go. Anybody have Ok, any other question? 10 I'll phút take another nữa. Anh chị question. câu hỏi nào nữa? Một câu hỏi nữa thôi. Luisa Granados. Hi. Hi. Oops, sorry. I think I did that. One more time. Yes. Hello. Hi. I do have a question regarding mastermind. Do you? I mean, I've tried to do it with my downlines, and it's been super challenging. So should I find like Tôi làm những gì với sideline người people to do downline với mastermind? tôi sao mastermind Okay. sao? No, đừng có Yeah, chọn. I Very mean, simple question. Okay. think about Rồi, like when we launched, làm với người sideline đó, đừng Los làm với người Angeles. I had downline. Steve Wong, I had Jonah Kita, which are my Giống như downlines, tôi but có Steve Hoang, mainly có it những was người xung Karen quanh nói Johnson sao? and Nhưng mà I. đa phần là những người là tôi có Okay. người And we sideline không à. worked like I was leaving Los Angeles, she was coming in. I mean, like it was amazing, like how we were working together to do that. And Okay. so, yeah, and with Vietnam, Với những đội nhóm I Việt Nam have thì sao? people in Vietnam that are kind of in charge of different areas and formalizing that relationship and creating a mastermind out of it is Okay. so important, and it's not always easy to do, and it takes time. So that's why we got together 7 days with the team elites of Latin America, Cho nên là tôi có and những đội nhóm team elite that team was Latin á, fruitful, but it's not enough. We gotta kind of continue và tôi biết là to tiếp tục get together and do tạo that, and nên it's not easy. It's not với easy. những người Got a lot sideline of bên busy đó để people, got a lot of things going on. nhưng mà tôi có nhiều điều khác nhau lạ và All học right. hỏi được với nhau. Okay. Thank you. We didn't say any of this stuff was easy, okay? No. Mọi thứ No, that was one of the hardest things that I've done because I Yeah. tried like 2 years Yeah, ago. But really oh no. difficult with downline. Really difficult with downline. I would Yeah, say it's more fruitful with sideline. I'm paying now. So Yeah, I I know. decided to join. Yeah. Okay. Mhm. Okay. But I like the sideline idea too. Yeah, Thank you. sideline and upline. I mean, uplines are really great. Upline của mình cũng But tốt á. Nên thức kết sometimes nối it này. just I don't know, whatever the reason. You know. Somehow sidelines seem to work so much better because there's no game. There's no Mhm. game. So like Chung Hill and I are working together right now, and it's so fun. It's Giống như so bây giờ fun. tôi và Trung Liêu á, And bây giờ làm việc Dean chung với Wynn nhau and á, I nhưng work vui quá together, trời and vui it's luôn, so nên học được fun. rất là nhiều điều. It's never difficult. Nó không thường là So if khó it starts cả. becoming really difficult, probably something about it is not right. Okay. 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 Thank you. Yep. And you guys got to review that, often. Maybe the commitment is not all the same, equal, or something like that, and it'll throw your mastermind away. I have a slide in the mastermind things that says if you're the smartest person in Có the room slide á, in nếu your là các anh mastermind room, chị then you're probably in the là người wrong thông minh room. nhất á, là các anh chị đang ở rọn nhóm So, rồi. I may be really good at some things like personal development, but Tôi thường giỏi mọi I thứ thì need sao? masterminds Nhưng mà that tôi are cần good những at người other things. mastermind của mình. Like look at Javier, he's Nhìn amazing Harry ở at what đây he đi. does, right? Mọi người nó tuyệt vời đúng So không? I know he's trying to make this the best production ever. So let's go get to our production. Can you guys please ask everybody to come on? It's the day Anh of chị persistence, hỏi mọi and người đi usually vào đêm this nay is sự the kiên day trì và kỷ we luật have the nào chúng ta sẽ struggle, đưa họ vào, which is so giúp họ hilarious vượt that it qua is những cái khó today that we khăn have the họ struggle. đang So get all of your teams on and get persistent, okay? Recording Carrie has the hand stopped. up. Carrie raised the hand, Alan. Okay, sorry, Carrie. I'm gonna catch you later. You can text it to me. Yeah. So we start the countdown, Alan.
Yep, countdown, countdown. Yep. Recording in progress.